Dạ, kính chào quý vị khán giả, kính chào bà con cô bác gần xa trên khắp đất nước Việt Nam và trên toàn thế giới. Dạ, xin chào tất cả quý khán giả đang xem kênh Colorman. Dạ, thưa bà con cô bác, ngày hôm nay là ngày 9 tháng 8 năm 2021. Dạ. Hôm nay là thứ hai đầu tuần. Thưa bà con cô bác, là chính xác ngày hôm nay là mình nghĩ là tới ngày thứ hôm nay là ngày thứ 60, ngày thứ 70 với xin lỗi. Hôm nay chính xác là ngày thứ 70 của giãn cách xã hội rồi. Mình cũng không nghĩ là mình đã đi qua 70 ngày mà nhanh như vậy luôn. Trời ơi. Và hôm nay là thứ hai đầu tuần. Cũng không biết là đã bao nhiêu cái thứ hai đầu tuần không có đi làm việc, ngồi ở nhà, không có họp giao ban, và cũng không biết bao nhiêu cái buổi sáng không có đọc báo giấy. Bà con cô bác cũng biết là comment là sáng nào với anh Sơn, mình với anh Sơn đó là hai anh em hay ngồi đọc báo giấy, báo Thanh Niên, báo Tuổi Trẻ, lúc nào cũng hai tờ đó, đọc bao nhiêu năm nay rồi, cũng biết từ lúc nào mình có cái thói quen đó luôn. Một số bạn trẻ hay ghẹo mình, nói sao thấy anh lạc hậu vậy, giờ này còn đọc báo giấy, người ta đọc báo mạng không à. Thì mình vẫn đọc báo mạng đấy chứ đâu phải không có đọc đâu, nhưng mà báo giấy thì cứ thích vậy, sáng sáng mà uống cà phê cầm hai tờ báo đổi qua đổi lại, mà cũng mấy chục ngày rồi, cũng hai anh em cũng không có gặp được nhau. Trước cái đợt mà nó còn ít căng thẳng, hai anh em còn chạy đi giao hàng giao họ các nơi, đi giao gà rồi giao cơm, chắc cũng đến 20 mấy, còn 30 ngày hai anh em không có gặp nhau luôn. Đó, buổi sáng là có một người bạn, có một người gọi là gì đó, người tình trăm năm đó, bà xã anh này ghẹo. Không gặp nhau, cũng không đọc báo, không có điểm báo cùng nhau. Dạ đó. Uống xong chút xíu là khoảng 20 phút, 30 phút sau là mình ăn sáng được rồi. Rồi, bây giờ thì chắc là chương trình điểm báo. Dạ, mời bà con cô bác chúng ta cùng nghe điểm báo. Điểm báo xong mình uống cà phê. Thôi, pha cà phê trước đi. Dạ, hôm nay cũng xin giới thiệu bà con cô bác một cái loại cà phê mà trước giờ mình cũng chưa uống. Cà phê sữa dừa. Bà con cô bác là cái này, sản phẩm này đã ra cũng rất là lâu rồi. Đó, nhưng mà mình cũng chưa uống luôn. Bữa nay hết cà phê, bữa nay nói thiệt luôn là hết cà phê bạc xỉu, hết cà phê sữa đá ở nhà luôn, hết cà phê đá luôn. Thằng nhỏ buộc phải uống cà phê sữa dừa. Đập về cho nó đi xuống. Và đây, cà phê sữa dừa cũng là một trong những cái sản phẩm super hot của Colorman nha bà con. Dạ. Dạ, một cái gói như vậy là 18 gram. Rồi, 18 gram. Hôm nay không còn lựa chọn nào khác, uống sữa dừa. Chứ mình cũng sợ béo lắm. Nhưng mà không biết sao rất nhiều bạn thích cái cà phê sữa dừa này luôn. Thích kinh khủng. Trời ơi, bán cà phê sữa dừa với cà phê khoai môn đó, là coi như bán là khỏi nói luôn. Rồi, mình chế vừa phải vậy thôi, để bắt đầu mình quậy với lại mình rồi đánh lên coi nó có nổi bọt không. Mình cũng đang thắc mắc xem. Đó. Dạ, cũng có nổi bọt nha bà con, nhưng mà đừng lo, tớ đã có trang bị một cái công cụ đây. Quên đưa lên bắn để đó. Ồ, đã rồi. Ồ, đã chưa. Ok. Đương nhiên cà phê sữa dừa thì nó sẽ không thể giống như là cà phê cấy được. Đó. Giờ mình sẽ nếm thử coi nó ra làm sao. Rồi.
Ôi, thơm quá là béo dữ trời. Cái này uống nóng ngon hơn uống lạnh đó. Có khi uống nóng ngon hơn uống lạnh đó. Nó rất là thơm cà phê mà nó có cái vị béo béo ngậy ngậy nhưng mà không bị ngọt nha. Cái cà phê sữa dừa này của Coleman không có bị quá ngọt, cho nên các bạn có thể uống nóng được. Dạ, mình là khoái uống lạnh, uống miếng nóng rồi xong rồi giờ mình phải uống miếng lạnh, tại vì uống nóng thì mới thấy được cái vị nó. Còn mình thì uống mát mát, mình muốn có viên đá vô cho nó mát mát, cho nó mát lạnh chút. Rồi, ok. Đó, vẫn hấp dẫn như thường. Rồi, giờ nào chúng ta bước qua chương trình điểm báo. Để đây luôn đi. Rồi, dạ, mời bà con cô bác xem đọc điểm báo. Rồi, không có báo giấy thì mình đọc báo mạng. Không có giấy đọc báo mạng Tuổi Trẻ. Rồi, kính thưa quý vị các bạn, thì bữa mình cũng có hay đọc điểm báo chứ, xong rồi thấy các bạn trẻ, một số bạn nói chú cứ đọc điểm báo hàng ngày đi cho bà con cô bác có thông tin, coi như tổng hợp một số cái thông tin của Covid để bà con cô bác nắm, đâu có gì đâu. Mặc dù là mình thì mình cứ sợ làm cái video vậy á, nó hơi chán, không có gì coi. Nhưng mà nói lúc nào còn có khán giả, Coleman cứ làm. Dạ, và mình cứ làm theo cách của mình. Đó. Dạ, rất cảm ơn bà con cô bác luôn luôn yêu thương ủng hộ. Còn bạn nào mà không thích xem cái nội dung của mình á, thì các bạn cũng đừng có buông những cái lời khiếm nhã vào nha. Mình thấy nhiều các bạn vô comment, suốt ngày vô comment, mà cứ vô kênh tôi làm chi vậy? Đừng có vô kênh tôi năn nỉ luôn. Cái kênh này tôi chỉ phục vụ cho bà con cô bác, những khán giả mà yêu thương tôi thôi, mà chịu cái kiểu của tôi thôi. Chứ tôi đâu có kêu các bạn vô đâu, mà các bạn bấm vô xong các bạn nói này nói kia tùm lum. Dạ, tôi làm cái kênh YouTube ngay từ đầu đó, từ lâu tàu tôi làm cách đây 3 năm mà tôi đã nói rồi, tôi làm là để tôi lưu giữ lại những hình ảnh, những cái ký ức đẹp đẽ đó của cuộc sống của tôi trong cái phần 1/3 còn lại của cuộc đời. Đó, tôi cũng đã đi qua năm mấy tuổi là cũng gần 2/3, coi như 2/3 cuộc đời rồi. Cho là nếu mà mình sống lâu được tới 100 tuổi đi thì là cũng đi được nửa cuộc đời mà không có cửa đâu. Thành ra là tôi nghĩ là đó, vậy đó, các bạn xem được thì các bạn thấy không hợp thì các bạn đi qua xem những cái kênh nào đó mà nó vui vẻ, nó hài hước này nọ này kia, cũng có nhiều chọn lựa mà, đúng không? Đó, còn kênh của mình là vậy đó. Tại vì mình biết là bà con cô bác mỗi ngày vẫn thích nghe mình nói chuyện với bà con cô bác, mặc dù khán giả của mình không có đông. Dạ, khán giả mình thì cũng tương đối ít thôi, nhưng mà khán giả cũng rất là chất lượng và rất xịn. Dạ, cho nên tôi cũng chỉ làm nội dung để dành cho khán giả của tôi thôi. Rồi, sáng 9 tháng 8, tức là sáng hôm nay nha. Đó. Cách đây cái bài này là báo Tuổi Trẻ nè bà con cô bác, để gửi bà con cô bác xem báo Tuổi Trẻ nha, chứ mình không có chế. Trời ơi, sao đọc điểm báo sáng mà chế thì chết luôn. Báo Tuổi Trẻ. Rồi, Mục Sức Khỏe sáng 9 tháng 8. Cả nước thêm 5.155 ca Covid-19, tiêm hơn nửa triệu liều trong hôm qua. Rồi, sáng ngày 9 tháng 8, Bộ Y tế cho biết cả nước ghi nhận thêm 5.155 ca mắc Covid-19. Thành phố Hồ Chí Minh 2.349 ca. Trung tâm hồi sức bệnh nhân Covid-19 tại bệnh viện số 16 bắt đầu hoạt động, sẽ áp dụng các biện pháp tiên tiến điều trị cho các bệnh nhân. Đó. Lúc 6 giờ ngày 9 tháng 8, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh Covid-19 ghi nhận 5.155 ca nhiễm mới. Rồi, dạ rồi, cái đó xong rồi. Trong đó 15 ca nhập cảnh và 5.140 ca ghi nhận trong nước, gồm tại thành phố Hồ Chí Minh 2.349 ca, Bình Dương 1.725 ca, Long An 287 ca, Đồng Nai 183 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 177 ca, Tây Ninh 157 ca. Trời ơi. Vĩnh Long thì cũng hai con số 57 ca, An Giang cũng 2 con số 37 ca, Phú Yên thì 31 ca, Cần Thơ thì 27, và thấp nhất thì vẫn là Sơn La là 1 ca nè, Lào Cai 1 ca, Bạc Liêu 1 ca, Cà Mau cũng mới chỉ có 1 ca thôi. Dạ, nghe cũng rất mừng. Đó, thì bà con cô bác thấy là rõ ràng là trong số tất cả các tỉnh thành thì rõ ràng là thành phố Hồ Chí Minh mình vẫn là đứng đầu, nhưng mà cái số lượng ca như vậy là cũng có, nếu mà so với một tuần trước đây là giảm đi rất là nhiều. Đó, thì nhưng mà
cũng một cái tin hơi lo ngại đó là Bình Dương. Bình Dương cũng là một cái tỉnh thành lân cận thành phố Hồ Chí Minh, có thể nói là láng giềng anh em với thành phố Hồ Chí Minh, mà hôm nay lên tới 4 con số rồi, 1.725 ca rồi. Ngày hôm qua mình livestream mình bán hàng thì cũng có một số bà con hỏi là giờ ở Bình Dương có giao hàng được hay không. Dạ, đó, tình hình như vậy chắc là tình hình giao hàng cũng rất khó và rất chậm, nên bà con bác thông cảm giùm. Bà con mình cũng sẽ cố gắng tìm kiếm các đơn vị nào có thể thực hiện được việc giao hàng ở Bình Dương. Còn mình thì mình cùng với một số anh em cũng gia nhập một cái đội gọi là shipper Sài Gòn. Đó, một cái đội nhỏ nhỏ thôi, vài chục anh em để cố gắng là đưa hàng hóa thiết yếu của Coleman Food đến với bà con cô bác. Dạ. Dạ, cố gắng thôi. Dạ, có chậm trễ bà con bác cũng đừng buồn nghe. Dạ. Rồi thêm thông tin là rồi có 2 trên 63 tỉnh, thành phố trong 14 ngày qua không ghi nhận trường hợp nhiễm mới nào. Ồ, nghe mừng không bà con? Đó là Quảng Ninh và Bắc Kạn. Dạ, xin được chúc mừng tỉnh Quảng Ninh và tỉnh Bắc Kạn. Rồi có 12 tỉnh, thành phố không có lây nhiễm thứ phát trên địa bàn. Đó là Lào Cai, Ninh Bình, Kon Tum, Hà Giang, Sơn La, Lai Châu, Tuyên Quang, Quảng Trị, Nam Định, Yên Bái, Thái Bình, Bắc Giang. Và tiêm vaccine nhiều nhất trong ngày 8 tháng 8 có trên 514.500 liều vaccine phòng Covid-19 được tiêm. Như vậy là tổng số liều vaccine đã được tiêm là gần 9.405.820 liều. Trong đó tiêm một mũi là trên 8.460.010 liều. Tiêm mũi 2 là gần 945.810 liều. Như vậy là đã có gần 1 triệu bà con cô bác. Ngày 8 tháng 8 là một trong 2 ngày có số người được tiêm chủng nhiều nhất kể từ tháng 3 năm 2021 khi Việt Nam bắt đầu tiêm vaccine ngừa Covid-19. Rồi. Và cũng trong ngày 8 tháng 8 thì Bộ Y tế ngày hôm qua đã tiến hành phân bổ lô thuốc Remdesivir đã được cấp phép khẩn cấp tại Ấn Độ cho chỉ định điều trị bệnh nhân Covid-19 nặng, thở máy, ECMO đầu tiên với 10.000 lọ cho các bệnh viện điều trị bệnh nhân Covid-19. Yeah. Dạ rồi, đó là thông tin từ báo Tuổi Trẻ và vẫn còn rất nhiều thông tin. Thôi bây giờ mình đi qua một chút xíu thông tin mình nghĩ là chúng ta cũng cần biết. Một số cái thông tin ở tại các nước láng giềng không? Ở quốc tế đúng không bà con cô bác? Dạ đây. Làn sóng thứ 3 chiếm 96% tổng ca Covid-19 ở Thái Lan. Hàn Quốc chưa thể kiểm soát dịch. Đó. Chỉ riêng làn sóng dịch thứ 3 ở Thái Lan đã chiếm tới 727.642 ca trong tổng 765.505 ca nhiễm của nước này. Tại Campuchia, gần 2.000 người vi phạm lệnh giới nghiêm đã bị xử lý tối qua 7 tháng 8. Rồi, ngày 8 tháng 8 thì Bộ Y tế Công cộng Thái Lan cho biết nước này vừa ghi nhận thêm 19.983 ca nhiễm và 138 ca tử vong do Covid-19 trong 24 giờ. Nâng tổng số ca nhiễm và ca tử vong trong nước từ đầu dịch lên lần lượt là 765.505 ca và 6.204 ca. Chính phủ Nhật Bản cũng đã hỗ trợ hơn 50 triệu đô la cho Campuchia để chống dịch Covid-19. Rồi, theo cập nhật của trang Worldometers, tổng số ca nhiễm ở Đông Nam Á lúc 12 giờ ngày 8 tháng 8, Indonesia có 3,63 triệu ca, Philippines có 1,64 triệu ca, Malaysia có 1,24 triệu ca, Thái Lan có 756.505 ca, Myanmar có 326.489 ca, Việt Nam mình có 205.656 ca, Campuchia có 81.335 ca, Singapore có 65.686 ca, Lào có 8.132 ca, Brunei chỉ có 339 ca nhiễm. Đó. Như vậy là trong số các quốc gia Đông Nam Á là Brunei thấp nhất. Rồi, thì cao nhất vẫn là Indonesia là gần 4 triệu ca nhiễm Covid. Trời ơi. Còn ở một cái khu vực ở một đất nước mà tất cả các bạn chúng ta đều rất nhớ, đặc biệt là các bạn hay đi du lịch, đó là Hàn Quốc. Ở khu vực Đông Bắc Á thì cũng trong ngày hôm qua thông báo vừa ghi nhận được là thêm 1.729 ca nhiễm trong ngày trước đó, nâng tổng số ca nhiễm ở nước này lên 210.9
956 ca. Và từ số cái ca nhiễm mới công bố thì hãng tin Yonhap của Hàn Quốc cũng bình luận rằng là hiện không có dấu hiệu cho thấy Hàn Quốc đã kiểm soát được dịch bệnh. Đó không chỉ riêng gì về Việt Nam mình mà các quốc gia trên thế giới, trong đó có những nước lân cận trong khu vực Đông Nam Á, rồi châu Á, rồi kể cả ở các nước bây giờ, đó ở Ấn Độ thì cũng rất là nặng luôn. Dạ. Ở Úc thì ngày 8 tháng 8 có 3 bang có dân số đông nhất của nước này là New South Wales, Victoria và Queensland ghi nhận tổng cộng 282 ca nhiễm trong cộng đồng. Lý do là do biến thể Delta đang tấn công khu vực phía đông nước Úc, nhiều bang đã phải áp dụng phong tỏa. Đấy, bà con cô bác, nói chung là hôm nay là ngày sáng, một buổi sáng đầu tuần. Đương nhiên là thông tin về thành phố Hồ Chí Minh có, nói chung cũng có giảm nhiệt ha. Đức Việt Nam mình cũng có nhiều tín hiệu giảm nhiệt, mà bên cạnh đó thì cũng có một số cái chỉ số cũng đáng lo ngại. Đó, đặc biệt là các cái tỉnh thành mà là gần lân cận với thành phố Hồ Chí Minh. Dạ. Thì thôi, nói tóm lại là mỗi ngày chúng ta theo dõi thông tin. Đó. Dạ. Cố gắng theo dõi, comment hay nói với bà con cô bác là mình cố gắng mình theo dõi những cái thông tin mà nó trên các cái tờ báo chính thống đó, rồi trên các cái trang fanpage chính thống như Thông tin Chính phủ, Thông tấn xã Việt Nam, rồi cái trang web của Bộ Y tế là MOH đó, trang web Bộ Y tế Ministry of Health, moh.vn, chỉ cần đánh chữ MOH nó ra liền à. Đó, ncov.voh gì nữa, thôi mình nhớ vậy đó. Yeah. Đó thì bà con bác chịu khó đọc mấy cái trang đó thì thông tin nó chính xác. Vừa rồi mình thấy có cái vụ chia sẻ vừa rồi trên mạng rồi rần cuối cùng là cái thông tin giả, thiệt tình nó buồn ghê, làm mọi người rất là hụt hẫng. Thôi mình không có thích bàn mấy cái vụ, thật sự với bà con luôn là comment không có thích tham gia vô trong mấy cái drama từ showbiz cho tới cái drama hay là những cái tin fake news, thật sự luôn. Dạ. Cho nên mình không xin phép miễn bình luận về các vấn đề đó, mà mình cũng chia sẻ với bà con cô bác là tại vì mình cũng có kinh nghiệm, mình làm báo lâu rồi đó, mình đọc mình cũng có chọn lọc, thành ra là mình cũng biết là khi mình đọc qua cái thông tin đó mình cũng ngờ mình nghi. Yeah. Nói chung là vậy mà thôi, miễn bàn cái đó comment không quan tâm, comment chỉ quan tâm tới ăn uống rồi sức khỏe rồi. Yeah. Và bây giờ thì thêm một cái điểm báo ngắn trên báo Thanh Niên đó. Đây hai tờ báo mà mình hay đọc mỗi ngày, và sáng nào mình cũng hay lướt trên đây mình đọc. Bây giờ không có báo giấy thì đọc báo mạng. Rồi cũng trên trang sức khỏe, nhưng mà bây giờ là một cái thông tin khác nha bà con. Đó, mình nghĩ cũng có ích cho bà con cô bác quan tâm đến sức khỏe của mình. 5 cách tự nhiên để giúp giảm huyết áp hiệu quả. Dạ, 5 cách tự nhiên giúp giảm huyết áp hiệu quả nha. Huyết áp cao hoặc là tăng huyết áp là một tình trạng nguy hiểm, ảnh hưởng đến hàng triệu người trên toàn cầu. Và chúng ta cũng biết rồi, cái huyết áp cao nó dẫn đến tim mạch, nó dẫn đến đột quỵ, rất nhiều trường hợp rất là đáng tiếc. Rồi thì huyết áp cao đó là tình trạng áp lực máu lên thành động mạch và tăng lên mức nguy hiểm. Theo thời gian có thể làm tổn thương tim và dẫn đến cho các vấn đề về tim như đột quỵ và đau tim. Và sau khi phát hiện thì tình trạng này nếu không được điều trị thì có thể sẽ dẫn đến nguy hiểm, thậm chí tử vong. May mắn thay có rất nhiều cách để kiểm soát mức huyết áp. Cái này là điều mà chúng ta cần nên quan tâm nè. Ở nhà mình thì ba mình cũng huyết áp cao, mình cũng huyết áp cao. Dạ, cũng chia sẻ có cao đó. Thuốc chỉ là một cách và những biện pháp khác là biện pháp tự nhiên có thể giúp kiểm soát huyết áp về lâu dài. Dưới đây là 5 cách bạn có thể kiểm soát huyết áp của mình theo The Times of India. Giảm lượng natri ăn vào. Một số nghiên cứu đã chỉ ra mối liên hệ giữa huyết áp cao với lượng natri dư thừa. Natri cũng có thể là một lý do dẫn đến đột quỵ. Ngay cả khi giảm một lượng nhỏ lượng natri ăn vào hàng ngày cũng có thể làm giảm huyết áp từ 5 đến 6 mm Hg trong trường hợp huyết áp cao. Tác động của việc hấp thụ natri khác nhau ở mỗi người. Nói chung mỗi người hạn chế ăn các thực phẩm chế biến mặn để giữ sức khỏe. Và natri thì có nó trong muối rất nhiều. Yeah. Người bình thường không được ăn quá 2.300 mg muối một ngày. Chắc cha giờ mình phải coi lại, mình cũng hơi ăn mặn nha bà con. Thứ hai là tăng lượng kali. Yeah. Rồi kali là một chất dinh dưỡng cần thiết cho tất cả những người bị huyết áp cao. Rồi. Và kali nó có những thực phẩm nào giàu kali bao gồm rau lá xanh, cà chua, khoai tây và khoai lang, vân vân. Và đương nhiên là có cả bột cần tây, mật ong nha bà con, có cả cần tây nha. Rồi còn trái cây
có trong các kali có trong trái cây này, dưa, chuối, bơ, cam và mơ vân vân. Còn trong các thực phẩm khác cũng có kali, đó là các loại quả, hạch và hạt, sữa, sữa chua, cá ngừ và cá hồi. Và thứ ba là tập thể dục thường xuyên. Rồi, các nhà nghiên cứu cho rằng mỗi người phải tập thể dục thường xuyên hàng ngày từ 30 đến 45 phút để giữ sức khỏe và giảm nguy cơ mắc các bệnh mãn tính. Dạ. Rồi cái này là mình cũng mình tập ngày có 15-20 phút phải tăng thêm gấp đôi. Ngay cả khi đi bộ hàng ngày trong 40 phút cũng đủ để giữ cho bạn khỏe mạnh và an toàn. Đó, bà con cô bác đã đi bộ 40 phút một ngày. Rồi, thứ tư là hạn chế uống rượu và bỏ thuốc lá. Chết cha, mình không có hút thuốc cũng đỡ, nhưng mà uống bia, và bia thì nó cũng là rượu. Thuốc lá và rượu đều có thể góp phần làm tăng huyết áp. Cả rượu và nicotine đều có thể tạm thời làm tăng mức huyết áp và làm hỏng các mạch máu. Cả hai thứ này đều được biết là có hại cho sức khỏe của bạn. Tốt hơn là bỏ chúng một lần cho tốt. Trời ơi, bỏ thuốc lá tôi bỏ lâu lắm rồi, còn bỏ bia hơi khó phải con. Thôi ráng bớt dạ. Nói chứ cái mùa dịch này cũng đỡ, bớt nhiều lắm á. Dạ. Buổi tối buồn uống 1-2 chai vậy thôi. Dạ, một tuần làm một buổi 2 buổi là hết, chứ còn hồi xưa là hơi nhiều. Dạ, cứ 3 ngày là có con dầu. Chết tôi rồi. Dạ, thứ năm là cắt giảm cáp tinh chế và cáp là tinh bột đó bà con. Các báo cáo gần đây cho thấy rằng ngay cả tinh bột tinh chế và đường bổ sung trong thực phẩm cũng có thể góp phần làm tăng huyết áp. Giảm hai loại thực phẩm này có thể giúp kiểm soát mức huyết áp một cách tự nhiên. Thực phẩm như bánh mì và đường trắng, chết tôi rồi. Tôi đang chuẩn bị sau này tôi ăn bánh mì và đường trắng. Chuyển đổi nhanh chóng thành đường trong máu của bạn và có thể gây ra các vấn đề cho sức khỏe. Những người có mức huyết áp cao nên thực hiện một chế độ ăn low carb, tức là ít tinh bột. Thay vì bột tinh chế nên dùng ngũ cốc nguyên hạt. Thay vì đường trắng nên thay thế bằng đường thốt nốt hoặc mật ong. Cái này hay. Cái này hay. Dạ thì thôi nói gì nói chứ cũng đã mua rồi bà con ơi. Dạ đó. Hôm nay là chương trình điểm báo buổi sáng đầu tuần ngày 9 tháng 8 năm 2021 sẽ được khép lại tại đây. Và trước khi khép lại thì hớp miếng cà phê sữa dừa. Dạ nói gì nói thôi. Buổi sáng là vẫn phải ăn sáng. Dạ nhưng mà chắc là mình giảm tinh bột bằng cách là mình chỉ ăn đúng một cái cùi chỏ. Dạ buổi sáng ăn đầy đủ thôi. Rồi ăn cái nước tương. Bây giờ chán quá không biết ăn gì luôn. Dạ nhà có chả lụa luôn, trong tủ lạnh có chả lụa luôn, nhưng không ăn luôn. Rồi ăn với nước tương đậm đặc comment là đủ chơi rồi. Rồi dạ rồi, ăn vừa thôi. Mặn quá cũng không tốt cho huyết áp. Đó. Con cô bác thân mến, đó buổi sáng của Coleman đã bắt đầu 70 ngày qua, ngày nào nó cũng có một kiểu. Muốn đỡ ngán, ăn thêm miếng ớt. Chết cha, bữa giờ sáng nào tôi cũng ăn 2-3 ổ mì hết chết rồi. Kiểu này là cái bột cần tây mật ong đâu có hiệu quả gì trời. Mình hơi nhiều. Bà con cô bác mùa dịch này, bà con bác ăn sáng ở nhà ăn gì trời. Đó, đầu đường mình chạy ra có một cái lọ mì, họ bán cũng bà con bác tranh thủ ghé ăn sớt, họ cũng dám bán nhiều. Tội nghiệp lắm, nó khó khăn quá. Ăn rồi muốn sao đủ ớt nữa, ăn con cái cùi chỏ thôi, làm cái cùi chỏ nó cho đủ cặp. Biết sao mình có một cái đam mê vô bờ bến với lại bánh mì. Rồi hôm nay đó trả lại cái ở giữa. Nghĩ là thử này.
cho nó đỡ khô. Chấm với cà phê sữa dừa. Đã chấm sữa mình chấm với cà phê sữa dừa. Rồi. Cũng không tệ. Nhưng mà nó không đậm đà như là chấm sữa đâu. Rồi thôi, chúc bà con cô bác một tuần mới vui vẻ, tràn đầy năng lượng tích cực và dồi dào sức khỏe. Dạ. Chỉ biết chúc vậy thôi chứ cũng không biết làm sao. Hôm nay là ngày thứ 70 rồi. Cũng không biết là có chúng ta hy vọng nhưng mà cũng không biết, cũng không thể nói trước được điều gì. Dạ. Chào tạm biệt bà con cô bác nha. Dạ. Chương trình điểm báo hôm nay sẽ được khép lại tại đây. Cảm ơn bà con bác đã quan tâm theo dõi. Dạ. Cảm ơn bà con bác.